Khoảnh khắc kỳ thú giữa hồ nước. Một con rắn lục màu xanh đang nhẹ nhàng trườn trên nhành cây nổi giữa hồ, tỏ ra hoàn toàn tự tin trong thế giới yên bình của mình. Nhưng bất ngờ, từ dưới mặt nước, một con cá lớn lao vọt lên, cắn chặt vào đầu con rắn. Tiếng động mạnh cùng sự bất ngờ khiến con rắn vùng vẫy, cố gắng thoát thân. Tưởng rằng câu chuyện chỉ dừng lại ở đó, thì chỉ vài giây sau, một con cá khác bất ngờ lao lên từ dưới nước, cắn chặt vào đuôi của con cá đang giữ con rắn. Ba sinh vật mắc kẹt trong một cuộc chiến sinh tử đầy kịch tính giữa hồ nước, tạo nên cảnh tượng mà hiếm ai có cơ hội chứng kiến. Khoảnh khắc thiên nhiên dữ dội này cho thấy sự khắc nghiệt và bất ngờ trong thế giới tự nhiên, nơi bất cứ điều gì cũng có thể xảy ra. Bạn đã bao giờ thấy một cuộc đối đầu kỳ lạ đến như vậy chưa?